Hi, xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn trở lại với channel của mình là Ken Hero Pride. Thì hôm nay mình sẽ làm gì? Hôm nay mình là mùng 3 Tết rồi. Thì mình nhận được cũng khá nhiều cái quyền lợi. Trong game này mình có số xu là 200 ô lộn 2748. Mình sẽ up X10 cao cấp. Mình mong là có mấy con hot này nha. Má môi gì đâu, tai rung quá. Bị nha. Mình đã được 500 subscribe rồi. Thì ok, bây giờ mình sẽ rút X10. Điu. Ủa con này có rồi mà. Fuck. Điu. Được bánh cá chép kìa. Được. Đạt mấy con mình có. Wow. Ngon. Ok. Trời, con này yêu nữa nè. Mahjong, yes. Tiếp. Đó rồi. Họ tốn nhiều đó xùm hả? Mảnh Lucario. Đó. Đây. Mảnh 5 mảnh này nữa. Mình có 22 mảnh này. 10 mảnh Lucario. Lucario. 5 mảnh Lucario đẹp. Góc ấp thôi hả? Rút X10 cao cấp nè. Niềm vui sưu tầm. Tự chân chưa? Ủa không có tiêu ấy hết trời. Con này quen quen trời. Đạt 3 con nhận được con này không? Mình đã có được con này cấp 3 rồi nè. Ok. Đợi có gì mình luyện nữa. Sậy quá. Kêu. Đó. Chung vô với hành hơn. Chung vô với hành thì quét. Quét nữa. Quét nữa. Rừng sương mù. Quét. Ok đủ rồi. Đột phá. Đó. Nâng cấp được này chưa ta? Rồi. Bây giờ mình sẽ tăng skill của này lên.
Đó, mình đã vượt ải, mình có được con này nè. Mình có con cấp 3 rồi. Con này cấp 2 à? Vậy thì mình sẽ xóa cái con này. Lực chiến cũng tăng khá. Ok. Mạnh. Mình nên ghép mạnh không ta? Để coi. Túi đồ. Đây. Dùng hết. Dùng hết. Dùng hết. Dùng. Quá kinh. Ok. Bây giờ mình sẽ gộp pet nha. HL. Bị nâng cấp Raichu nữa. Bé này. Bé Duyên này. Gọt. Ok. Còn cái con này nè. Cái con cấp 2 không gộp, gộp con cấp 1 ngu thiệt chứ trời. Ngu thiệt chứ. Con này là hệ lửa. Duyên với con gì? Duyên với con sao. Ồ, bắt đầu ong. Ok. Thân mật. Wow. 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 Ok, mình sẽ lấy đạo cụ thêm. Quét một cái. Quét nữa. Tạm hoãn. Quét nữa. Ok, được rồi. Đó. Nâng cấp nè. Lên 10 level nè. 10 level nữa nè. Ở level 3. Đó. Quá ngon. Ok. Còn bé nào cần luyện nữa không? Bé này. Đó.
bờ biển mặt trời, quét một cái, quét nữa, một cái nữa, đủ. Ok, đột phá. Đó. Ủa mình chưa gọt nữa. Ok, cái con kia mới lại. Ok, mình sẽ gọt cái con này. Đó. Tăng có chút. Gọt. Săn thần thú. Đưa con này dẹp đi. Nếu như bạn hỏi mình kiếm kim cương đâu nhiều vậy thì chờ xíu. Nâng cấp. Nâng cấp. Đó, thân mật quá trời luôn. Tốn quá trời tốn rồi, dẹp đi. Các bạn đạt. Ok. Kim cương gợi ý luôn là bạn vô luyện cái mà đối kháng này nè. Các bạn lên level 47 là bạn sẽ mở khóa cái đối kháng thì mình đã cho có ba đội hình mạnh nhất ở đây. Giờ mình từ cái top 5.000 mà lên top 54 đã thưởng tới 2.000 kim cương, cho nên là bạn đấu đối kháng thì bạn sẽ lên kim cương rất là mau. Ok, đây là lịch sử nè. Đây, hôm qua nay nè, cái này là win, không có gì hết. Cái này là tăng 1.300, 7 mấy đó. Lên như vậy thì mấy chừng trăm mấy kim cương gì đó thì ok, mình sẽ chiến 50 xu à. Ok, chơi luôn. Ok, mình là top mấy, top 54, chiến với top 46 đi. 70 à hả? Nghĩ mình nên sửa lại xíu. Nếu như ở đây thì mình sẽ cho cái đội hình 70 thôi hả? Không được. 53 không được. 57 không được. 66 hả? Raichu lên đi. 86 đó. Tiếp theo là Lugia. Ok, bây giờ mình sẽ cho đội hình tạm thời mạnh nhất và ba con còn lại là yếu nhất. Ok, chiến. Hồi nãy ấp đường con tàu lao không trời, tốn kim cương vãi. Bao đồ ông. Ok, ok, một đứa, hai đứa rồi. Ok, ok, một trận.
tiếp. Oh no. Xong ít dịu. Ui da, đâm cao vãi. Rồi, xác định luôn. Mình thừa biết là dùng đam cho phải ok. Trời trời. Trời ơi. Rồi thua rồi đó. Xong phên thua. Đại bại luôn. Ok. Mình nên sửa đội hình lại một tí. Raichu vô con này sẽ dồn đội hình cho một cái đội hình thứ nhì. 153. Đội hình cuối cùng là 3 con này. Ok. Tốn lắm. Ok. Cái series này cũng thật nhớ like và subscribe và share cho video để ủng hộ mình làm tiếp cái series này nha. Ok. Bye bye mọi người. See you again. Bye bye.